Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại vướng vào tranh cãi. Bí mật nào ẩn sau mối bất hòa gia đình giàu có này? Một cuộc chiến tài chính giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã nổ ra liên quan đến việc nhập học của con trai họ. Việc phân chia 9 bất động sản là trọng tâm. 150.000 nhân dân tệ tiền học phí cưỡi ngựa là một con bài mặc cả, và những nghi ngờ vẫn còn tồn tại về cuộc gặp bí mật với một nữ giám đốc điều hành. 4 năm sau khi ly hôn, gia đình họ lại một lần nữa vướng vào tranh chấp tài chính. Đằng sau ánh hào quang của ngành giải trí, ngay cả những người nổi tiếng tưởng chừng như hào nhoáng này cũng ẩn chứa những mối quan hệ bí mật. Hôm nay, hãy cùng thảo luận về cặp đôi cũ, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Câu chuyện của họ thậm chí còn hấp dẫn hơn cả phim truyền hình. Theo các phương tiện truyền thông, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã tranh cãi suốt 3 tháng qua về việc nhập học của con trai họ. Cặp đôi này sở hữu 9 bất động sản, 3 trong số đó được đăng ký cho con trai họ. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong bất ngờ đề xuất phân chia tài sản mới và thậm chí còn đe dọa ngừng trả học phí huấn luyện cưỡi ngựa 150.000 nhân dân tệ hàng tháng cho con trai. Động thái này thực sự khó hiểu. Không chịu thua kém, Triệu Lệ Dĩnh còn trực tiếp đe dọa sẽ điều tra xem Phùng Thiệu Phong có chuyển nhượng tài sản cho mẹ mình hay không. Với việc mỗi bên đều khăng khăng giữ lập trường của mình, một cuộc xung đột sắp xảy ra. Nguyên nhân của cuộc xung đột này là do Phùng Thiệu Phong bị chụp ảnh trong một cuộc họp bí mật với một nữ giám đốc điều hành. Mặc dù cả hai bên đều nhanh chóng phủ nhận tin đồn, nhưng cư dân mạng đã nhanh chóng đào bới được dòng thời gian thay đổi cổ phần trong công ty của Phùng Thiệu Phong, hoàn toàn trùng khớp với cuộc họp bí mật đó. Câu chuyện thực sự là gì? Liệu có phải, như cư dân mạng suy đoán, có một bí mật ẩn giấu? Giờ đây, 4 năm sau khi ly hôn, cặp đôi bất ngờ xung đột về việc học hành của con, một câu chuyện còn kịch tính hơn cả phim truyền hình. Trong cuộc xung đột này, Triệu Lệ Dĩnh, với tư cách là một người mẹ, tất nhiên muốn con trai mình nhận được sự giáo dục và bầu bạn tốt nhất. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong dường như quan tâm nhiều hơn đến hạnh phúc gia đình và tương lai của con trai. Mỗi bên đều giữ lập trường riêng, khiến mâu thuẫn càng thêm phức tạp. Mối quan hệ ngọt ngào của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, cả trong lẫn ngoài màn ảnh, đã kết thúc đột ngột vào năm 2021. 4 năm sau, cô tập trung vào sự nghiệp và vướng vào những tin đồn tình cảm, trong khi anh lại xuất hiện nổi bật bên người yêu mới, với những đường nét gợi lên một nét hồi tưởng nhất định. Mối quan hệ của người lớn cũng giống như những bộ trang phục theo mùa, có người ôm ấp hoài niệm, có người buông bỏ, nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp diễn. Sự tự tin của người phụ nữ nằm trong tay chính mình, và dám yêu, dám thổ lộ chính là một dạng can đảm. Lời tỏ tình chân thành của Cố Nhị với Minh Lan trong Minh Lan chuyện vẫn còn in đậm trong tâm trí tôi. Ngoài màn ảnh, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từng là cặp đôi vàng khiến bao người phải ghen tị. Mối quan hệ này, từng được nhiều người coi là cặp đôi mẫu mực trong làng giải trí, đã bất ngờ kết thúc đột ngột vào năm 2021. 4 năm sau, trong khi Triệu Lệ Dĩnh đang tập trung cho sự nghiệp, cô cũng vướng vào tin đồn tình cảm với Triệu Đức Nhân. Câu trả lời có phần quyết đoán đó đã gây ra nhiều tranh cãi và cũng khiến cô có phần ngượng ngùng. Phùng Thiệu Phong gần đây lại xuất hiện trước công chúng cùng bạn gái. Với vẻ ngoài này, tại sao anh ấy dường như chẳng để lại chốt dấu ấn nào cho Triệu Lệ Dĩnh? Không một, từ những cuộc phỏng vấn ban đầu, rõ ràng Phùng Thiệu Phong luôn rất thận trọng trong việc công khai mối quan hệ của mình. Anh ấy không phải là người thích giữ bí mật về hôn nhân. Khi đến lúc bàn về chuyện kết hôn, anh ấy chắc chắn sẽ chia sẻ tin vui một cách công khai. Nhưng trong giai đoạn hẹn hò, mọi chuyện lại khác. Trước khi mối quan hệ hoàn toàn ổn định, anh ấy sẽ giữ kín những suy nghĩ thầm kín nhất của mình. Điều này hoàn toàn phù hợp với diễn biến mối quan hệ của anh ấy với Triệu Lệ Dĩnh. Giống như nhiều người nổi tiếng khác, họ cũng diễn ra một câu chuyện tình yêu trên phim trường. Trên phim trường, Tôn Ngộ Không 3 năm 2017, sự tương tác của họ có thể được diễn tả bằng 3 từ, rất hợp nhau, rất tự nhiên và rất gần gũi. Nó đơn giản là thuần khiết, hoàn hảo và rất trong sáng. Phùng Thiệu Phong cũng thẳng thắn thừa nhận rằng anh đã lấy rất nhiều cảm hứng từ thời gian làm việc với Triệu Lệ Dĩnh. Nhìn lại những cảnh quay hậu trường, rõ ràng hai người đã có rất nhiều niềm vui khi làm việc cùng nhau và có một mối quan hệ tuyệt vời. Trong một cuộc phỏng vấn sau đó, chỉ cần hai người ngồi cạnh nhau, bầu không khí tràn ngập một cảm giác khó tả. Khi Phùng Thiệu Phong nhắc đến nữ diễn viên, ánh mắt anh tràn ngập sự ngưỡng mộ,
và anh thẳng thắn nói rằng anh đã tìm thấy cảm giác của mối tình đầu ở cô. Anh thường dùng những từ như thuần khiết, tinh tế và xinh đẹp để miêu tả cô. Khi anh thì thầm những lời này, Triệu Lệ Dĩnh nhìn anh chăm chú. Có lần, khi được yêu cầu dùng ẩn dụ về động vật để miêu tả một nam nghệ sĩ mà cô từng hợp tác, Triệu Lệ Dĩnh suy nghĩ một chút rồi mỉm cười nói, anh ấy giống như một con cáo danh mãnh, thông minh và lanh lợi, luôn tìm ra cách giải quyết vấn đề. Khi nhắc đến Lâm Canh Tân, giọng nói của cô mang theo chút tinh nghịch trêu chọc, chút thích thú và nhẹ nhàng. Việc nhắc đến Phùng Thiệu Ca đột nhiên thay đổi cuộc trò chuyện, mọi người gọi anh là hoàng tử quyến rũ. Chưa kể, hai người đã đóng chung vô số cảnh phim từ năm 2017 đến 2018. Họ cũng từng hợp tác trong phim truyền hình Minh Lan Chuyện. Khán giả cảm thấy có điều gì đó không ổn, nhưng cả hai đều im lặng, không nói gì. Đặc biệt là khi tin đồn mang thai đang lan truyền, bức ảnh cô tập xoạc chân khiến nhiều người tin rằng những tin đồn này là vô căn cứ. Ai mà ngờ được mối quan hệ được che giấu kỹ lưỡng này lại có một sự đảo ngược ngoạn mục vào đúng sinh nhật lần thứ 31 của người phụ nữ. Họ thẳng thắn trả lời mọi đồn đoán, người hâm mộ cho rằng Triệu Lệ Dĩnh luôn quyết đoán, dù là kết hôn hay ly hôn. Kể từ khi công khai mối quan hệ, cả hai đã không còn che giấu điều gì nữa. 2 tháng sau, khi Minh Lan Chuyện lên sóng, cặp đôi đã có vô số khoảnh khắc ngọt ngào cả trong lẫn ngoài màn ảnh. Ngay sau đó, sự thỏa mãn trong tưởng tượng của anh đã thêm vào cảm giác viên mãn cho sự ngọt ngào này. Cũng trong năm 2019, Phùng Thiệu Phong đã chia sẻ nhiều giai thoại về khoảng thời gian bên vợ con trên các chương trình tạp kỹ như Cuộc Sống Kỳ Diệu. Ví dụ, mọi việc trong nhà đều phải tuân theo chỉ đạo của vợ. Khi lên trực thăng, anh không chỉ phải chào hỏi vợ mà còn phải chia sẻ khoảnh khắc ngọt ngào này với khách. Ngay cả những việc đơn giản như nấu mì, anh cũng không bao giờ làm một mình. Bên cạnh sự ngọt ngào không thể che giấu, anh còn có chút cảm xúc xen lẫn chút đắng cay. Dù đã có con, chồng cô vẫn không trao nhẫn cho cô. Mọi người nói rằng, chú hai, trong phim luôn có cảm giác, Minh Lan, chẳng hề quan tâm đến mình. Đứng gần đó, Phùng Thiệu Phong cũng tự hỏi điều gì đã thúc đẩy Triệu Lệ Dĩnh kết hôn với anh. Anh kể rằng mỗi khi gặp khó khăn trên phim trường và trở về nhà, anh đều khóc trong vòng tay vợ, nhưng cô ấy lại nói, đi thăm con trước đi. Vài lời ngắn gọn này đã cho thấy sự khác biệt giữa họ, anh tình cảm hơn, cô lại lý trí quá mức. Theo một cách nào đó, anh vẫn hy vọng tìm được một Triệu Lệ Dĩnh có trách nhiệm và năng lực, nhưng anh dường như không thấy điều đó ở Phùng Thiệu Phong. Hơn nữa, cô ấy cực kỳ tham vọng, trong khi anh lại có xu hướng thoải mái hơn. Kết quả là, nhiều người suy đoán rằng những khác biệt này có thể là lý do dẫn đến sự chia tay của họ. Các bên liên quan chưa bao giờ thú nhận, chỉ để lại cụm từ, chia tay trong hòa bình, làm dấy lên nhiều đồn đoán. Không hai, may mắn thay, dù cuối cùng họ không đến được với nhau, nhưng họ vẫn trân trọng trái tim và tâm trí của nhau. Trong 4 năm qua, việc họ thay phiên nhau chăm sóc con cái là chuyện khá bình thường. Hoặc là Phùng Thiệu Phong đi dự đại hội thể thao của con trai, hoặc là Triệu Lệ Dĩnh đưa các con đi sở thú. Vào tháng 4 năm nay, cả hai thậm chí còn bị paparazzi bắt gặp đến bệnh viện vào những dịp khác nhau. Phùng Thiệu Phong đưa con trai đi khám bác sĩ trước, sau khi con đi khám xong, anh tự đi về. Triệu Lệ Dĩnh sau đó vội vã đến đón con, vừa đi vừa suy nghĩ. Sự hợp tác ngầm này đã khéo léo tránh được một cuộc chạm trán tiềm ẩn nhiều tranh cãi khá thông minh. Mọi người đều khen ngợi sự duyên dáng của cặp đôi, nhiều người cảm thấy vô cùng đau lòng, không khỏi thúc giục họ ngừng cãi vã và đoàn tụ vì con. Thực tế, xét đến con đường sự nghiệp và tính cách của họ, khả năng đó về cơ bản là không thể. Chưa kể, cả hai đều đã có mối quan hệ mới. Về câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh, đó chỉ là lời đồn. Xét cho cùng, người trong cuộc vẫn chưa thừa nhận. Như thường lệ, các tay săn ảnh đã tung ra một số hình ảnh biếm họa đầy ẩn ý vào tháng 5 năm nay, cho thấy rõ ràng họ đang cố gắng ra tay khi thời cơ còn chưa chín mùi. Với đôi mắt tinh tường, một số cư dân mạng thông minh đã ngay lập tức đoán ra hai nhân vật chính. Nam nữ chính được công bố vào ngày hôm sau chính xác như mọi người đã dự đoán. Lúc này, cảnh quay đã chuyển từ một bài luận ngắn sang một đoạn clip Triệu Đức Âm tham dự một sự kiện ở khu phố của người phụ nữ. Thậm chí còn có tin đồn rằng Triệu đang định ra ngoài đi dạo. Mối quan hệ tưởng chừng lãng mạn giữa một đạo diễn phim và một nữ minh tinh nổi tiếng đã bị phanh phui.
Nhưng cả hai vẫn im lặng suốt buổi, không nói một lời, như thể không có chuyện gì xảy ra. Cư dân mạng bắt đầu bàn tán xôn xao, và hầu hết đều tỏ ra không mấy lạc quan. Thành thật mà nói, xuất thân, tuổi tác và ngoại hình của người đàn ông này khiến anh ta có vẻ không phù hợp với Triệu Lệ Dĩnh. Một số người đã tìm đến Hà Cảnh để nhờ giúp đỡ, hy vọng anh ta có thể thuyết phục Triệu Lệ Dĩnh. Một số người cứ nhìn chằm chằm vào phần bình luận của Lâm Canh Tân, bàn tán không ngừng. Ngay cả bài đăng trên Weibo của Phùng Thiệu Phong cũng gây xôn xao. Việc cứu vãn mối quan hệ không hề khó khăn, rõ ràng là họ khá bất mãn với Triệu Đức Âm. Mãi hơn một tuần sau, Triệu Lệ Dĩnh mới trả lời 3 từ, thể hiện rõ cảm xúc. Nghe có vẻ thẳng thắn, nhưng một số cư dân mạng cảm thấy điều đó thực sự khiến anh có vẻ kém chu đáo. Là một người của công chúng, những lời nói như vậy chắc chắn có phần thiếu tôn trọng và không phù hợp. Đã 4 năm trôi qua kể từ khi cô ly hôn, và đây là lần đầu tiên Triệu Lệ Dĩnh vướng vào một tranh cãi lớn về mối quan hệ như vậy. Ngay khi tin tức này nổ ra, mọi người không khỏi kéo cô và Phùng Thiệu Phong lại gần nhau để thảo luận. Thực tế, đã có những dấu hiệu cho thấy mối quan hệ mới của người đàn ông này. Tháng 11 năm ngoái, Phùng bị chụp ảnh đi mua sắm cùng một cô gái, và họ trông khá tình cảm. Tháng 6 năm nay, anh đưa cô gái đi gặp gỡ bạn bè trong nhóm, bao gồm cả Lý Á Bằng. Rõ ràng là anh đang đưa cô ấy vào mạng lưới quan hệ của mình. Những màn thể hiện tình cảm của họ ngày càng công khai gần đây. Cả hai bị chụp ảnh đi mua sắm cùng nhau, và mặc dù họ rời đi cùng lúc, nhưng sự thấu hiểu ngầm và thân thiết giữa họ đã hiện rõ ngay lập tức. Bất kể ai chứng kiến, mối quan hệ của họ dường như ổn định và có một sự kết hợp chặt chẽ. Nhìn kỹ hơn, một số người cho rằng họ rất giống với Chu Lâm Giai, người mà tên tuổi đã bị vạch trần trước đó. Tin tức này vẫn chưa được các bên liên quan xác nhận. Một số người cho rằng họ rất giống Triệu Lệ Dĩnh, những đường nét sống động toát lên vẻ ngoài kép trong văn học, giống như phiên bản đời thực của Vạn Vạn Lôi Tình. Chỉ riêng sự khác biệt về khí chất đã dễ dàng nhận thấy. Khí chất người nổi tiếng trên mạng của cô bạn gái mới là không thể phủ nhận, và lớp trang điểm của cô được thực hiện tỉ mỉ, mặc dù không hề có chút dấu hiệu tuổi tác. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh đã có được sự chín chắn và kinh nghiệm qua nhiều năm kinh nghiệm, cùng với các giải thưởng và công việc. Sự giống nhau, giản dị này giống như một tấm gương chưa được đánh bóng, không thể phản chiếu được vẻ quyến rũ của bản gốc. Cô ấy đang lợi dụng sự giống nhau này để công khai khoe khoang tình bạn cũ. Ngay cả khi đang tìm kiếm một người bạn đời mới, cô ấy vẫn bị ám ảnh bởi cái bóng của người yêu cũ. Với tất cả những điều này, liệu Triệu Lệ Dĩnh có còn giữ được chút phẩm giá nào không? Thôi nào, đừng ám ảnh về Uyển Uyển Lôi Thanh nữa. Cảm xúc của người trưởng thành đâu có đơn giản như vậy. Cư dân mạng xôn xao bàn tán về vấn đề này. Một số người cho rằng Phùng Thiệu Phong, với tư cách là một người cha, không nên đe dọa con mình bằng học phí. Số khác lại cho rằng Triệu Lệ Dĩnh, với tư cách là một người mẹ tài giỏi, luôn đấu tranh cho quyền lợi của con mình. Tuy nhiên, một số cư dân mạng cho rằng vì cả hai đã ly hôn nên họ nên chia tay trong hòa bình và không nên để con mình dính líu vào cuộc tranh chấp này. Dù sao đi nữa, chúng tôi hy vọng họ có thể bình tĩnh và thương lượng một cách thỏa đáng. Dù sao thì đứa trẻ cũng vô tội. Chúng tôi cũng hy vọng sự việc sẽ được giải quyết ổn thỏa, cho phép đứa trẻ lớn lên trong một môi trường lành mạnh và hòa thuận. Bạn nghĩ gì về vấn đề này? Hãy thoải mái để lại bình luận trong phần bình luận nhé.